Ủa cái cây nước tương đâu rồi? Bụng mới bự á. Còn cái này đến cái kia. Cái kia nó hơi bở. Cái này bị bở. Nóng quá. Nóng hổi giờ thổi về ăn luôn. Tối thì nó tối chứ còn đi chị còn nhà cũng đến 9 giờ nữa 8 giờ.